phương pháp you xâm lấn may tối have thiểu, về cái some triết lý xâm difference lấn tối of thiểu, opinion. thì chúng ta sẽ có một vài ý kiến nó khác một chút xíu. Therefore, it's necessary to be clear about the concept of minimally Chúng invasive ta hãy làm rõ về cái quan điểm action, này một chút xíu. and this we can define as it does not mean small, it means the not Nha removal khoa of xâm lấn tối thiểu không có nghĩa là chúng ta là chỉ làm những cái việc mà nhỏ mà nó làm, tức là không có lấy đi những cái mô mà lành mạnh và giúp quá trình tái khoáng xảy ra. A very important role in dentistry for many years. Chúng ta thấy là cây bạc đã sử dụng trong lĩnh vực nha khoa The rất là first nhiều năm rồi. scientific articles of cryostatics were documented in Japan. Thì cái bài báo đầu tiên liên quan đến vấn đề này là đầu tiên xuất hiện ở Nhật Bản. Effect of topically applied ammoniacal silver fluoride on dental caries in children was made by Mitsuko Nishino in 1969 tại chỗ and made this alternative treatment known in Asia and some countries in Latin America. Nó bắt đầu bằng ở châu Á, sau đó là ở một số nước Latin. At the end of 2020, I did an exercise năm 2020 á, thì khi mà tôi the word silver diamond fluoride to find the number of documents published in a period of time. Từ khóa SDF. The results showed a total of 340 documents between 1978 and 2020. I was struck by the fact that 35 documents were published in 31 years and then more times in the last 10 years. Năm 1978 đến năm 2009 thì chỉ có khoảng 35 bài báo thôi. This allows us to see that there has been a greater interest in justifying the result of silver diamond fluoride with better scientific evidence. Nhưng mà thấy là ngày nay thì nó có nhiều nghiên cứu và chứng tỏ rằng là cái SDF nó có nhiều cái chứng cứ khoa học, nhiều cái điều đã làm sáng tỏ nhiều cái vấn đề hơn. Its sample application has been one of this aim of its main advantage. In the following video, in a child patient, you can see the application protocol. First, a glycerin spacer is placed on the soft tissues. Then this avoids the risk of pigmentation. Cotton rolls are used as a means of isolation. I cannot see the video. And after a drop of silver diamond fluoride is applied to each tooth for 1 minute and finally washed with water. Sorry, we cannot see the video. Okay. Rồi thấy được cái đoạn video rồi, các anh chị thấy là cô lập trước cái vùng môi đúng không ạ? Sau đó họ cô lập gòn, tức là họ thoa cái giống như cái Vaseline để cho cái thuốc nó đừng thấm vào môi của em bé. Sau đó bác sĩ dùng gòn để cô lập cái vùng răng và thoa SDF trong khoảng 1 phút. Sau đó còn những cái vùng răng khác thì vẫn dùng cái chất cô lập nuốt để tránh trường hợp là SDF nó dính vào nuốt của bệnh nhân. Okay, the clinical result is the evident pigmentation of the surface of the teeth exposed of the product. This has been the main barrier that the dentist has resisted in its use. Later, I will explain the mechanism by which this pigmentation process takes place. Về cái việc mà nó đen ở trên răng. Sao thì chúng ta thấy là ở những cái răng mà sau khi thoa SDF thì nó đều màu đen. It's very important to know the great benefits that silver diamond fluoride has in the caries process. Chúng ta thấy rằng là những cái tính hữu ích của cái promotion of remineralization. Number 2, activity on bacteria. Tức là nó tác động lên cái canxi phosphate. Activation of dentination. Number 4, the sensitizing properties. Liên quan đến the secondary effect of pigmentation. Rồi liên quan đến việc chất chống ê. What has been the subject of analysis today mà không mong muốn là nó làm cho đen. The bioactive response
and the addition of biomaterials in teeth treated with silver diamond fluoride. Và chúng ta cũng sẽ phân tích về nó liên quan đến cái sự dán dính của vật liệu cũng như là cái điều trị của SDF. When a drop of silver diamond fluoride comes into contact with hydroxyapatite, Khi một cái a giọt chemical reaction SDF occurs tiếp that xúc với cái forms mô two răng á, compounds. thì nó có những cái phản ứng gì xảy ra? Calcium fluoride, Chúng ta sẽ thấy là cái silver phosphate, hình thành cái calcium fluoride and ammonium hydroxide. và có bạc phosphate và hình thành cái ammonium hydroxide. The remineralization capacity of silver diamond fluoride is mainly due to the high concentration of fluoride. Mình thấy là cái nồng độ SDF nồng Contains độ rất là cao, 44% 800 khoảng parts per million 44.800 of fluoride, ppm. and application of 5% sodium fluoride varnish contains So với là cái 22,600 parts per million. NaF á, thì nó khoảng có 22.000, cái vanillin fluoride Expose of the 22.600 hydroxyapatite ppm. crystal to its high concentration of fluoride is sufficient to generate the remineralization process Cái việc and mà the nồng độ conversion fluoride này of nó cao như vậy thì nó giúp cho quá trình tái khoáng và quá trình chuyển đổi từ cái hydroxyapatite thành là fluorapatite nó cao hơn. In bacteria, silver acts on two structures. Thì liên quan đến vi khuẩn thì cái nguyên tử bạc nó tác động lên có DNA. In the cell wall, hoặc là cái silver causes tế bào its destruction and alteration in cellular respiration, làm phá hủy which cái is a cấu trúc thành tế bào và nó ảnh hưởng đến cái quá trình hô hấp của tế bào vi khuẩn. In DNA, it alters cell division, preventing liên quan đến cấu trúc DNA thì nó làm ức chế cái quá trình nhân đôi của vi khuẩn. Như vậy là cái tác động DNA tức là kiềm khuẩn, còn tác động mà phá hủy lên cái sự thở của tế bào đó là diệt khuẩn. Là nó có hai cơ chế vừa kiềm khuẩn và vừa diệt khuẩn với SDF. In an active dentin lesion, liên quan đến những cái nhà mà đang bị sâu. First, I will explain the mechanism of activity of a lesion in the dentin to understand how the lesion is inactivated. Làm sao cái cơ chế mà từ cái nhà mà nó đang bị sâu nó bị ức chế, nó activation of its enzymes. Thì cái này nó liên quan đến một cái gen, cái là metaprotein. Are found in the matrix of saliva and crevicular fluid. Chúng ta thấy rằng là khi mà cái môi trường vi khuẩn mà có axit á thì là nó làm tăng cái men gây phá hủy the organic matter of the dentin, which is mainly collagen. By controlling silver, the metabolism of the bacteria will avoid the formation of acid. Thì khi với cái cấu trúc bạc nó tác động, this will cause the inactivation of metalloproteinases and thus will stop the degradation of dentin collagen. Another favorable effect in the use of silver diamond fluoride is in the control of tooth sensitivity. Liên quan đến cơ chế mà gây ức chế. This effect occurs when, after the chemical reaction of the product with the tooth structure, silver fluoride and calcium ions are released. Sorry. Okay. These ions will form a plug in the dentin tubules. Thì cái chất mà bạc này nó làm đóng những cái đóng ngà, nó làm ngăn không dịch ngà và hạn chế cái trường hợp mà gây ê bút. Tooth sensitivity will be controlled. Cho nên là trong trường hợp này là SDF cũng có thể có tác dụng chống ê. Okay, although so far we have mentioned the microbiological and biochemical benefits of silver diamond fluoride, it's necessary to mention the secondary effect of the product application, pigmentation. Chúng ta thấy là một cái tác động không mong muốn khác của SDF đó chính là làm đen cái vùng mà mô răng. Cái này là không mong muốn. I will explain how this effect is carried out.
And Vì vậy chúng ta có thus cách nào để loại understand bỏ the cái strategies màu đen này không? we have today to reduce it. Okay, we have two elements, silver and organic matter, indenting which is collagen. Thì chúng ta thấy rằng là do cái bạc nó tác động When đến they cái come collagen. into contact, exposed to light and orange environment, will cause a silver oxidation reduction reaction. Thì do cái phản ứng giữa bạc với cái this reaction will cause pigmentation of the tooth structure. Khi gặp ánh sáng thì nó chuyển thành The màu more đen. the mineral says, the dentin, the greater the absorption of silver. And therefore, là do faster ngà mà nó hấp pigmentation. thu nhiều, mà càng nhiều mà cái ngà mà bị sâu răng thì nó sẽ hấp thu càng nhiều cái Greater exposure to collagen from demineralized dentin leads to greater silver absorption, resulting in a darker color change nhiều in a nguyên tử short bạc thì time. lúc đó cái nó càng đen hơn. Thì nghĩa là sâu càng nhiều, chúng ta khi mà thổi đép chúng ta sẽ thấy là nó càng đen. Okay. In the following clinical rất là nhiều bác sĩ đang nói, đang đề cập là mình nghe kênh tiếng Anh bị lẫn tiếng Việt á, nên là chắc mọi người chờ em chút xíu để mình sửa lại một chút xíu ha. Recording in Có lẽ progress. là nếu mà không sửa được á, thì chúng ta có thể làm sẽ dịch lần lượt á, là có nghĩa là Dr. Louis sẽ nói rồi sau đó là Dr. Phong sẽ dịch luôn, thì mọi người sẽ có một cái thời gian kéo dài chút xíu để đỡ bị tạp âm. Thế nên là em đang tìm cách sửa chữa ha, mọi người bình tĩnh một chút xíu, chắc khoảng tầm vài phút ạ. Rồi bây giờ bắt đầu lại thử. Dạ bác Phong ok chưa ạ? Rồi ok rồi, mọi người nghe được chưa?
Dạ, mọi người đã nghe được tiếng của bác Phong rồi. Vậy thì bây giờ mình sẽ phiên dịch từng câu nha. Cứ tạm thời mọi người dịch cách cũ, mọi người có nghe được rõ không? Yeah, okay. Yeah. Hello, Dr. Luis. I think we can start now. Yeah, we can. Okay. Yeah, we can continue now. Thank you. Okay. Rồi, xin cảm ơn. In the Cảm ơn mọi following người. Xin clinical lỗi. case of a Đây là 2-year-old child, cái ca due the lâm sàng age của đứa of trẻ the 2 child, tuổi. it's not possible to have a correct cooperation. Trong tay thì là trẻ 2 tuổi rất là khó hợp tác. Okay. In the first lower molars, we can observe Chúng ta thấy rằng là ở cái răng có nhỏ sữa thứ nhất ở bị hai cái sâu ở hai bên. In the upper anterior teeth. Excuse me. I think the problem will, the problem still there. So maybe we will change the method to translate. Dr. Luis, could you please talk sentence by sentence, then Dr. Phong will translate after that. I think it will be better. Is this okay? You need to wait for Dr. Phong translate a little bit. Okay. Vậy bác Phong ơi, vậy thì bây giờ Dr. Louis sẽ nói một câu ngắn rồi sau đó Dr. Phong dịch ha. Thì chúng ta sẽ tắt cái tính năng interpretation ha. Ok. Regresamos al caso clínico mejor, ¿no? Regresamos al caso. Sao có người là tự chọn âm thanh được rồi mà không? Có bác bác Hùng gì đó nói là tự chọn được không? Dạ, tự chọn được, nhưng mà nếu là bác sĩ muốn nghe phần tiếng Anh thì vẫn bị lẫn trên tiếng Việt đó bác. Nghe vẫn rõ mà không? Dạ, bây giờ thì mình sẽ theo cái dịch từng câu nha. Tại vì ban tổ chức nghĩ là dịch từng câu thì sẽ nghe một cách rõ ràng hơn. Em có thấy các bác sĩ comment vào đây là có thể nghe được phần tiếng Việt, nhưng mà nhiều bác sĩ nghe phần tiếng Anh á, chỉ muốn nghe phần tiếng Anh không thì dễ bị tạp âm á. Thành ra là mình sẽ chọn theo cái cách kia. Và vì vậy nên là nếu mà chọn theo cái cách mà dịch từng câu một thì tất cả các bác sĩ đều có nghe được, đều có thể nghe được tất cả mọi thứ là rõ ràng hơn. Thành ra là các bác sĩ thông cảm giúp ban tổ chức ha. Hello, Dr. Nguyễn. Yes, I can hear you. Hello, Dr. Nguyễn. Yeah, I can hear you. Could you please turn off the interpretation function, because now we will translate sentence by sentence. We do not use the interpretation function anymore. Sí, creo que así mejor, ¿no? Okay, maybe Carlos, can you do it? Because Luis is the host. Maybe just turn off the interpretation. That's it. That's the only way. Yeah. Let me see. Apaga tu cámara, amigo.
Bây giờ bây giờ là chúng ta đã tắt cái phần phim record. Now the yeah, I can see. So now it's gone. Dr. Louis, yeah, we can start now. We can start now. Yes. Excellent. Thank you. Okay. In the following clinical case of a 2-year-old child. Đây là một ca lâm sàng của đứa bé 2 tuổi. Due to the age of the child, it's not possible to have a correct cooperation. Vì bé rất là nhỏ cho nên là cái việc mà hợp tác là hầu như là không thể. Okay. In the first molar, lower molars, we can observe active carious lesions. Chúng ta thấy là ở hàm dưới có 2 cái răng sâu, ở cái 2 răng cối nhỏ, 2 cái răng sâu mà đang hoạt động. In the upper anterior teeth, we can observe active interproximal lesions. Trong khi đó thì ở hàm trên thì giữa cái vùng kẽ răng trước thì có những cái sâu răng hoạt động ở vùng kẽ. Okay, a good option may be to use silver diaminifluoride on all teeth. Thì trong trường hợp này thì SDF là một cái lựa chọn tốt cho tất cả các răng. However, we know that the application of this product on anterior teeth will cause a dark pigmentation. Tuy nhiên chúng ta biết rằng là có một cái hạn chế là cái vùng răng trước mà chúng ta sử dụng SDF đơn thuần nó sẽ bị màu đen. The result can be unpleasant for parents or leave the dentist unsatisfied. Chúng ta thấy là điều này có thể làm ba mẹ không vui cũng như làm người nha sĩ cũng không có thực sự thoải mái. Because despite all the strong scientific evidence available, thì chúng ta thấy là mặc dù là có rất là nhiều cái chứng cứ khoa học hiện nay, which has shown that the use of silver diaminifluoride in 89% more effective than other treatments. Some parents or dentists might have resistance to its use. Chúng ta thấy rằng là những cái chứng cứ khoa học rất là mạnh mẽ để thấy được là vai trò hiệu quả của SDF so với điều trị bằng cái fluoride, vani fluor. In this document published in 2019 in the International Journal of Pediatric Dentistry, entitled. Thì trong cái bài báo mà nghiên cứu xuất bản năm 1219 ở cái tạp chí về nha khoa trẻ em quốc tế với cái tựa đề Aesthetic Perception, Acceptability and Satisfaction in the Treatment of Callus Lesions with Silver Diaminifluoride. Thì liên quan đến cái sự hài lòng và cũng như là cái sự thỏa mãn trong việc điều trị những cái than thương sâu răng với SDF ở cái vùng thẩm mỹ. The position of parents and dentists in the treatment with silver diaminifluoride is shown. Chúng ta thấy rằng là cái vai trò của phụ huynh cũng như là nha sĩ trong việc điều trị với SDF nó thể hiện. The factors that influenced the results were. Thì cái yếu tố mà ảnh hưởng đến cái kết quả thì nó liên quan đến là tooth type, anterior or posterior. Chúng ta thấy là cái vùng răng ở vùng răng trước hay răng sau, liên quan đến thu nhập của gia đình, education level of parents, liên quan đến cái trình độ giáo dục của cha mẹ, and need for advanced methods of behavior control, và liên quan đến cái phương pháp điều trị cũng như là liên quan đến cái thói quen, cái hành vi điều khiển. This last point has more weight to accept the effect of pigmentation on the tooth. Thì cái yếu tố thứ tư là một yếu tố quan trọng. This is because parents prefer a simple and less aggressive treatment for their son.
Thế tại vì phụ huynh đa phần là mong muốn là làm những cái biện pháp gì mà hiệu quả và nó ít can thiệp đến đứa bé. The conclusions of this document were: number one, the level of acceptability increased as the child required more advanced methods of behavior guidance. Thì kết luận bài báo này thì là có thể chấp nhận được trong việc mà điều trị đứa trẻ bằng những cái phương pháp tiên tiến nó theo cái hướng dẫn về hành vi. The pigmentation caused by silver diamine fluoride did not interfere with acceptability of the treatment by the parents. Thì cái việc mà cái nhiễm màu đen của SDF liên quan đến thì nó có thể chấp nhận được trong việc điều trị để cha mẹ. However, professionals believe that this could be influential. Tuy nhiên trong cái việc mà điều trị thì có thể ảnh hưởng, tức là cái người mà làm hành nghề thì nó có thể là nghĩ đến cái việc ảnh hưởng màu đen này. Okay, parents will propose they perform a combinate treatment. Apply varnish with 5% sodium fluoride on the anterior teeth and on the anterior teeth. Và trong trường hợp này thì phụ huynh đồng ý trong việc phối hợp giữa hai cái phương pháp. Thứ nhất là ở cái vùng răng trước thì sử dụng cái vernis fluoride và SDF cho cái vùng silver diamine fluoride on the molars. Và cái vùng răng sau thì sử dụng SDF. In this video, we can see the application protocol. Trong cái video này chúng ta sẽ thấy được là cái quy trình thực hiện. Voy a agarrar aquí y voy a poner una cremita, mira, cremita aquí, cosquillita. Eso. Ay, qué bonito te portas, Morelos. Abre la boquita. Gracias, amigo. Eso, tócalo con tócalo. ¿Qué es eso? Abre una sillita, despacito, cosquillitas. Toallita aquí, algodoncito aquí adentro. Mi amor. Qué bonito se porta mi amigo Morelos. Le vamos a dar su globo. ¿Vas a querer globo? ¿Vas a querer globo? Un globito. Qué bonito se porta Morelos. ¿Sí me pones esos cubitos de dientes? Sí. Eso, cosquillita. ¿Cómo es cosquillitas? Eso, gracias, amigo. Muy bien. Ahorita. No, mi amor, ya. Vamos a contar, a ver. Vamos a contar. 1. Ayúdame a contar, mi amor, ayúdame a contar. Ya vamos a terminar. Gracias, Morelos. Excelente, a ver, sí. A ver, abrimos, enséñame los dientes, Morelitos. Abre boquita, mi amor. Gracias, Morelitos hermoso. Gracias, Pepito. Mira, este ya es mucho más sencillito. Gracias, qué rico. Eso, muy bien. Ahora aquí abajito, a ver, abrimos boquita hermoso. Eso, muy bien. Qué bonito. Perfectísimo, muy bien, Morelitos hermoso. Ahora aquí un poquito, a ver, enséñame aquí un poquito los dientes. Eso, gracias, papito hermoso. Gracias, mi chaparrito. ¡Listo! ¡Aplauso, Morelos! ¡Hemos terminado! ¡Chócala con la mano! Eso, muy bien. Okay. In a 4-month checkup, tooth pigmentation is evident. Situation that the parents did not worry about since the child did not refer pain or discomfort. Thì chúng ta thấy rằng là sau 4 tháng kiểm tra lại thì cái răng nó bị đen. Thì trong tình huống này cha mẹ cũng không còn lo lắng về tình trạng là bé phải chịu đựng về đau hay là sự khó chịu liên quan đến cái sâu răng nữa. In the anterior teeth, the lesions did not progress due to the action of the fluoride varnish and the jagging care at home.
Thì ở vùng răng trước thì chúng ta thấy rằng là cái sau răng cũng nó ngừng tiến triển liên quan đến việc sử dụng cái vani fluoride và cái việc vệ sinh chăm sóc vệ sinh răng miệng tại nhà. In the control visit, the biofilm was removed with prophylaxis and interproximal cleaning with chlorhexidine. Trong những cái lần mà tái khám á, thì là cái biofilm được lấy ra bằng cái việc mà chúng ta đánh bóng. Ngay cả ở vùng kẽ thì được lau với chlorhexidine, tức là sử dụng chlorhexidine để đánh bóng loại rõ mà biofilm. A new application of fluoride varnish and silver diamond fluoride. Sau đó thì tiếp tục áp fluoride, vani và SDF. In the following video, we can see the treatment. Thì chúng ta có thể xem cái đoạn video kế tiếp về cái quy trình điều trị. Okay, considering that the silver diamond fluoride is a tool in the minimal invasion protocols, today we can include potassium iodide as the complement to this protocol. Thì chúng ta đã xem xét về cái sử dụng SDF trong việc điều trị, giống như là một cái phương tiện để điều trị trong cái nha khoa xâm lấn tối thiểu, và ngày nay chúng ta bắt đầu cân nhắc đến việc sử dụng kali iốt trong cái protocol này. For several years, many clinicians who have adopted minimal invasion in their protocols have included the Rivestar system. Thì một vài năm gần đây thì nhiều nhà lâm sàng bắt đầu mà sử dụng cái xu hướng điều trị xâm lấn tối thiểu là đã đưa vào trong cái protocol họ những cái hệ thống sản phẩm của Riva. Because of the advantage offered by the action of silver diamond fluoride, which I already mentioned, and the benefit of potassium iodide in reducing tooth pigmentation. Bởi vì liên quan đến những cái lợi ích trong việc mà sử dụng cái SDF mà đã đề cập ở trên, và sau kế tiếp là những cái lợi ích của việc mà sử dụng cái kali iốt trong việc làm giảm cái màu đen của răng. Is capsules and bottles. Thì nó hiện diện ở cả hai dạng, là trong cái dạng nhộng hay là trong cái dạng một cái chai, một cái lọ. Step 1 is silver diamond fluoride and step 2 is potassium iodide. Ta thấy là ở bước 1 là sử dụng cái SDF và bước 2 là sử dụng cái kali iốt. Later, I will explain its mechanisms of action. Thì ở những cái slide kế tiếp tôi sẽ giải thích về cái cơ chế hoạt động. Okay, in the next video, we will observe two molars. Ở cái đoạn video này chúng ta sẽ nhìn vào hai cái vùng răng cối. The first with the application of step 1 only and immediate pigmentation after exposed to light. Thì chúng ta thấy là ở cái đầu tiên thì chúng ta thoa ở bước 1 thôi, và nó đen sau khi mà chúng ta tiếp xúc với ánh sáng liền. And in the outer molar, the application of step 1 and step 2 of the Rivestar system and the absence of pigmentation after exposed to light. Ở cái răng còn lại thì chúng ta sử dụng hai bước, tức là bước 1 và bước 2, và sau đó thì nó mặc dù là chiếu sáng thì nó cũng không có bị đen. Okay.
Okay, it's important to mention that the application of step 2 potassium iodide will generate a white paste that corresponds to free silver that will be removed after the continuous application of potassium iodide or step 2. Thì chúng ta thấy rằng nó qua cái việc mà chúng ta sử dụng cái bước thứ hai, tức là có kali iốt, thì nó sẽ làm với cái dạng mà pass màu trắng á, thì nó làm loại bỏ những cái bạc tự do, và khi đó là nhờ vào cái chaos thì cái bạc tự do này nó sẽ bị loại bỏ đi. Okay, in this video, they observed the absence of pigmentation. Cho thấy là ở đoạn video này cho thấy là sự biến mất của cái việc mà nhiễm màu đen trên răng. In this example, you can see the benefit of this excellent product from an aesthetic point of view. Thì ví dụ này cho thấy được là cái lợi ích rất là xuất sắc của cái từ góc nhìn thẩm mỹ đối với cái việc mà khi sử dụng SDF kết hợp với kali iốt. Okay, if we apply a drop from step 1 of Rivestar on the tooth structure, there will be pigmentation. Thì trong trường hợp nếu chúng ta chỉ sử dụng bước 1 thì cái hình này bên họa cho thấy rằng là nó có màu đen. If we cover the surface with a material such as glass ionomer, exposure to light and chemistry of the compounds of the modes, there will be peripheral pigmentation of the restoration. Thì khi mà sau khi mà chúng ta sử dụng SDF và chúng ta đặt cái vật liệu trám lên, ở đây có thể là sử dụng cái GAC, và sau khi trám xong mà nó tiếp xúc với ánh sáng hay là những cái hóa chất, thì những cái thành phần bên trong miệng, tức là những cái chất bên trong miệng, thì cái màu đen sẽ có cái viền màu đen xung quanh cái vật liệu màu trám mà chúng ta đã trám. A common example is when we apply this protocol to epomineralized molar. Thì một cái ví dụ mà thường hay thấy là khi mà chúng ta sử dụng cái protocol này cho cái việc mà những cái răng cối bị mất khoáng ở phía sau. In this picture, we can see the results of the peripheral pigmentation of the ionomer. Thì chúng ta thấy được là cái kết quả ở sau khi chúng ta thực hiện cái vật liệu trám GAC thì có những cái viền đen ở xung quanh. Next, I will explain in detail
the effect of step 1 and step 2 of Rivastar. Tôi sẽ giải thích chi tiết những cái hiệu quả của bước 1 và bước 2 với những sản phẩm của Rivastar. First, step 1, silver diamond fluoride is applied for 1 minute. Thì đầu tiên, ở cái bước đầu tiên thì chúng ta thoa SDF trong khoảng 1 phút. Do not wash. Lưu ý là không có rửa nước. Step 2, potassium iodide is immediately applied. Và chúng ta ở bước thứ 2 thì chúng ta thoa cái kali iod vào ngay bên trên đó. Step 2, potassium iodide is immediately applied, and the white paste observed in the video will be generated, which represents the superficial free silver. Thì chúng ta thấy cái dạng mà pass mà màu trắng trong cái đoạn video lúc nãy thì nó sẽ xuất hiện và nó làm loại bỏ cái bề mặt của những cái bạc tự do ở phía trên. It's necessary to apply more potassium iodide to eliminate the white paste, and finally it is washed with water. Thì nếu mà cần thiết thì chúng ta có thể thoa thêm một cái lớp kali iod nữa để làm trắng cái vùng đó, tức là làm loại bỏ cái bạc dư, và cuối cùng là chúng ta mới rửa lại bằng với nước. Okay. If the treated area is not covered with a material, there will be a slight pigmentation due to the silver that was not removed. Thì trong trường hợp mà chúng ta thấy khi mà tiếp xúc với ánh sáng thì đôi lúc nó cũng có liên quan một ít mà nó đen á, thì có thể là do cái vùng nó mà bạc chúng ta đã không có loại bỏ hết được. Okay. We will find the best result of Rivastar when the treated hair area is covered in the same appointment with a biomaterial. Thì cái kết quả của cái Rivastar này mà nó tốt nhất nếu mà chúng ta điều trị ở trong cùng một lần hẹn mà chúng ta trám bằng cái vật liệu mà trường hợp sinh học. Okay, step 1. Bước 1. Step 2. Chúng ta thoa SDF, và bước 2 là chúng ta sử dụng cái kali iod. Formation of white paste. Chúng ta loại bỏ hết những cái bạc dư bề mặt. Surface silver removal by potassium iodide. Thì dùng cái kali iod để làm sạch cái bạc ở bề mặt. Ionomer placement. Thì sau đó chúng ta có thể trám bằng cái vật liệu GIC. Exposed to light. Sau đó sử dụng ánh sáng. And the result will be the absence of peripheral pigmentation of the restoration. Thì với cái protocol này thì chúng ta sẽ loại bỏ được những cái mà nhiễm màu đen ở xung quanh cái vật liệu màu trắng. Okay, this tendency to restore a tooth with silver diamond fluoride and glass ionomer is called a SMART technique. Thì chúng ta thấy cái khuynh hướng điều trị này liên quan đến SDF và GIC, thì kỹ thuật này gọi chung là kỹ thuật SMART. Which means silver modified a traumatic restorative technique. Kỹ thuật này là kỹ thuật mà sử dụng bạc biến đổi với cái phục hồi ít không sang chấn. The advantage of this technique are. Cái thuận lợi của kỹ thuật này là: Number 1, antibacterial and remineralizing effect of silver diamond fluoride. Thì chúng ta thấy là tác động của SDF lên kháng khuẩn và cũng như là giúp cho cái việc mà tái khoáng. Number 2, maintains of pulp vitality due the partial removal of deep caries. Duy trì cái sự sống của tủy nhờ vào việc là chúng ta loại bỏ cái mô sâu, một phần cái mô sâu. And chemical bonding and sealing due to glass ionomer properties. Rồi cái khả năng dán dính liên quan đến cái GIC, những cái thành phần bên trong GIC.
Smart restoration kills bacteria by cutting off nutrient sources needed by any remaining bacteria. Thì chúng ta thấy rằng là cái kỹ thuật smart này á, nó giúp cho việc mà tiêu diệt vi khuẩn bằng cách là cắt bỏ cái nguồn dinh dưỡng và bằng cách là không có loại bỏ, không có tồn động những cái vi khuẩn ở bên trên cái vùng xoang sâu. Okay, next, we will see two cases where the effect of step 1 will be seen and a conventional high-ionomer Riva self-cure and the Riva Star system and a resin modified ionomer Riva light cure. Thì ở cái hai ca kế tiếp thì sẽ thấy hiệu quả của cái việc mà điều trị với class ionomer truyền thống với là cái lượng gọi là hóa trùng hợp, và loại thứ hai là cái loại mà quang trùng hợp. The first case is of a 12-year-old patient with a lower left second primary molar with interproximal carious lesion. Thì ở cái ca đầu tiên ở đứa bé 12 tuổi với cái vùng răng hàm dưới, cái răng thứ hai, răng cối thứ hai, đúng không? Cái răng cối sữa thứ hai nó bị sâu ở cái vùng mặt bên. Radiographically, there is a dentin lesion without pulp involvement. Thì trên cái hình ảnh X-quang thì thấy cái vùng sâu nó chưa có đến tủy, tức là nó gần thôi, nó chưa tới tủy. In this case, only step 1 of Rivastar and a conventional high-ionomer Riva self-cure was used. Thì trong trường hợp này chỉ sử dụng cái bước 1 của SDF, tức là chỉ sử dụng SDF và sử dụng cái class ionomer truyền thống. It's decided to follow the principles of minimal invasion, performing a selective removal of the affected tissue to avoid pulp communication. Thì trong cái phương pháp này tôi sử dụng cái phương pháp mà xâm lấn tối thiểu, tức là loại bỏ, thực hiện loại bỏ có chọn lọc, đúng không? Những cái vùng mà mô sâu không có liên quan đến cái tủy, mà tránh tiếp xúc cái vùng tủy. A drop of silver diamond fluoride was applied for 1 minute on the primary molar and the permanent molar. Thì sau đó thoa SDF, là một giọt SDF trong khoảng 1 phút ở cái vùng răng cối sữa cũng như là cái vùng răng cối. Okay, it's important to mention that the application of the silver diamond fluoride ended with the washing. Thì chúng ta thấy là cần phải quan trọng ở lưu ý đây là chúng ta sau khi mà chúng ta thoa SDF á, và cần phải rửa nước lại. Next, I will show the steps to place Riva self-cure. Cái tiếp theo chúng ta cái bước mà chúng ta đặt cái GIC. Okay, following the manufacturer instructions, conditions can be done in two ways. Option 1, apply polyacrylic acid Riva conditioner for 10 seconds. Thì theo hướng dẫn của nhà sản xuất thì chúng ta có hai sự lựa chọn. Một là chúng ta apply cái conditioner trên bề mặt để làm sạch cái son sâu trong 10 giây. Or apply 37% phosphoric acid super edge for 5 seconds. Hoặc là chúng ta sử dụng cái axit phosphoric để etching trong 5 giây. In this case, it was decided to apply super edge and place Riva self-cure.
Thì trong cái này thì lựa chọn cái engine phosphorus và As a final step, an ionomer surface protector river coat was placed. Thì ở trong cái trường hợp mà sau khi chúng ta sử dụng trám cái GAC thì tiếp tục thoa một cái lớp bảo vệ ở phía trên. Please note that when light curing river coat, the pigmentation of all surface silver is clearly visible. Thì trong trường hợp lưu ý rằng khi mà chúng ta sử dụng cái lớp coating phủ lên trên á, thì cái bề mặt mà bạc á, nếu mà nó có thì nó sẽ vẫn thấy bình thường. Okay, this silver is what potassium iodide is able to remove when using a step 2 of Riverstar. Và cái bạc tự do thì nó chỉ được loại bỏ khi mà chúng ta sử dụng cái bước 2 với kali iốt. So okay, in this comparison of initial and final treatment, the pigmentation effect of silver diamond fluoride is observed. This is the SMART technique. Chúng ta thấy là chúng ta so sánh kết quả trước và sau điều trị thì nó xuất hiện những cái nhiễm màu đen trên răng. Thì kỹ thuật này chính là kỹ thuật trám răng không sang chấn. Okay, continuing with a philosophy of minimal invasion, I will show the application of the silver diamond fluoride in the same patient. Thì chúng ta thấy là vẫn tiếp tục cái quan điểm về kỹ thuật can thiệp không xâm lấn, đúng không ạ? Sử dụng cái fluoride và thêm cái thành phần là có gọi là cái trám bằng cái vật liệu clad ionomer cement quang trùng hợp. And the favorable effect of potassium iodide from the Riverstar system together with a resin modified ionomer river liquor. Và ở đây có sử dụng cái kali iốt kết hợp với SDF và sử dụng cái GAC clad ionomer cement lẫn trùng hợp. Okay, the case corresponds to an 8-year-old boy. Ở đây là một bé 8 tuổi. Okay, in this picture we can see active caries lesions both lower cuspids. Chúng ta thấy rằng bé nó bị sâu hai cái răng nanh sữa ở hàm dưới. The protocol for the right tooth was silver diamond fluoride, step 1, and river liquor. Thì chúng ta thấy rằng là ở protocol là bên phải thì sử dụng chỉ có bước 1 thôi và cái clad ionomer quang trùng hợp. And the protocol for the left tooth was step 1 and step 2 and river liquor.
Thì ở bên trái thì sử dụng 2 bước và sử dụng vẫn là class inomer one trùng hợp. The great advantage of these treatments is the possibility of doing them with relative isolation. Thì cái vùng này chúng ta thấy cái thuận lợi là liên quan đến việc mà chúng ta có thể cô lập được cái khả năng mà chúng ta cô lập. Selective removal was carried out only in the periphery of the cavity. Thì chúng ta loại bỏ có chọn lọc cái mô răng sâu á, thì chủ yếu là ở cái vùng viền xung quanh của cái xoang sâu thôi. In the following video, you will see this process. Thì chúng ta có thể thấy ở cái đoạn video kế tiếp. ¿Está bien así como lo estoy haciendo muy despacito? ¿Sí, verdad? Eso. Okay, here we can see the minimally invasive preparation prior to the placement of the protocols. Chúng ta có thể thấy được là cái việc sửa soạn rất là hạn chế tối thiểu trước khi chúng ta sử dụng cái protocol với SDF. In the following video, we will observe the placement of a gingival barrier to reduce the risk of gum pigmentation due to silver. Thì ở cái video kế tiếp thì chúng ta sẽ thấy được cái việc mà chúng ta đặt cái chất mà che nú để làm bảo vệ mà cũng làm giảm cái hiện tượng mà nú nó bị đen liên quan đến bạc. Okay, and in the following video, we will observe both protocols without the final placement of the ionomer. Thì ở cái đoạn video kế tiếp thì chúng ta sẽ quan sát cả hai cái protocol mà không có đặt cái chất xám inomer. Please observe the direction of the potassium iodide in the left tooth. Thì lưu ý là quan sát kỹ cái phản ứng với vai trò của kali iốt ở bên cái răng mà bên trái. As a final step, rival liquor was placed. It's very important to see the immediate result after liquoring the ionomer. Thì ở bước sau cùng thì chúng ta mới đặt cái river light, tức là cái class ionomer cement mà quan trùng hợp, và quan trọng chúng ta thấy là kết quả sau khi chúng ta chiếu đèn chúng ta thấy cái sự khác biệt.
Okay. In a summary of this case, we see the initial condition of the patient. Tóm tắt lại ca này chúng ta thấy đây là cái tình trạng ban đầu trước khi điều trị. The minimal invasion protocol input it. Sau đó chúng ta sửa soạn tối thiểu, đúng không ạ? Sửa soạn xâm lấn tối thiểu. And the difference of using a system that provides not only the cholestatic effects of the silver diamine fluoride. Sau đó thì chúng ta sử dụng hai cái protocol khác nhau, một bên là chỉ sử dụng SDF và một bên là sử dụng SDF với Kaliot. If not also the possibility of obtaining restorations with better aesthetics. Chúng ta thấy là sau đó chúng ta trám cái kết quả về thẩm mỹ thì hai bên sẽ khác nhau. Finally, this case helps us to clinically demonstrate what they previously explained. Và qua cái ca này thì giúp cho chúng ta có thể thấy được những cái giải thích của tôi ở những cái slide trước. Okay, I would like to thank you for your time. Tôi okay. Xin cảm ơn về thời gian của các bạn đã tham dự cái buổi webinar này. I hope I have contributed some concepts that are useful for your practice. Tôi hy vọng là tôi có thể cung cấp, đóng góp những cái quan điểm điều trị mà nó hữu ích trong quá trình thực hành của quý đồng nghiệp. Silver diamine fluoride is a material that today is considered in several conservative clinical protocols. Thì SDF ngày nay là một cái loại vật liệu mà được ứng dụng trong cái điều trị phục hồi, một vài cái protocol trong điều trị phục hồi. And today we are clear the pigmentation should not be a barrier to use silver diamine fluoride. Và ngày nay chúng ta cũng biết rằng là cái việc mà nhiễm màu đen của SDF không còn là một cái cản trở nữa để chúng ta có thể sử dụng SDF một cách thoải mái hơn. Thank you very much again to all the people who made this webinar possible. Thì một lần nữa xin cảm ơn tất cả mọi người đã góp phần để có buổi webinar hôm nay. To the SDI company, to Viet Dank Dental in Vietnam. Và cảm ơn công ty SDI cũng như là cái công ty Việt Đăng ở Việt Nam. And especially Dr. Funk to the translation. Và cảm ơn cái thông dịch viên của ngày hôm nay. And I share this phrase by Albert Einstein. Và tôi xin chia sẻ một cái câu nói của nhà bác học Albert Einstein. Come on, man. Thank you. Xin cảm ơn các bạn. Yeah, thank you so much, Dr. Lewis, because of your presentation. And after that, we get a lot of useful knowledge. Thank you so much. Và em cũng xin được cảm ơn phần phiên dịch của bác sĩ Lâm Đại Phong rất là nhiều. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ vào phần giải đáp thắc mắc. Và em có thấy là ở trong phần question and answer thì có một vài câu hỏi của các bác sĩ đã đặt ra, thì không biết là bác Phong có thể giúp em liên lạc với lại Dr. Louis để trao đổi trả lời những cái câu hỏi này được không ạ? Okay. Dr. Louis, can you hear me? Okay. Yes, now for some questions from the audience. The first question relates to when we use two steps, right? After step one, the saliva come immediately. How about the affect you to the step two? What do you think about that? Please turn on the micro, Dr. Louis. We cannot hear you, Dr. Louis. You already turned off. So, Dr. Fong, I will help to Dr. Louis with the translation to the answer. Okay. So the question is, what happened when saliva mixed with step one
Yeah. and how this After affect to step 2. Yeah. Af- Yeah. After exactly. step 1, how Yeah. this affect to step 2. Okay. Okay. Lo ideal The ideal es que el procedimiento se haga con aislamiento relativo. Okay, the ideal is that the procedure should be done with relative isolation, En donde al aplicar el paso 1, where when we apply step 1, no exista contaminación de saliva. will not contamination by saliva. Eso permitirá This will allow que el paso 2 that step 2 se efectúe correctamente will be act in the right way sin contaminación. without contamination. Yeah. Okay, I see. Thì cái câu hỏi của một quý vị đồng nghiệp là trong trường hợp tho lọ 1 tức là SDF mà nước bọt của trẻ vào thì có ảnh hưởng đến tác dụng của lọ 2 hay không? Thì báo cáo viên trả lời rằng là chúng ta cố gắng làm trong cái điều kiện lý tưởng là chúng ta phải cô lập thật tốt trong cả hai luôn, tức là trong điều kiện đầu tiên là thọ SDF và đừng có để nó nhiễm khuẩn từ nước bọt, và sau đó chúng ta thọ cái KI cũng ngay sau đó cũng tránh cái trường hợp nhiễm khuẩn mới gây nên cái hiệu quả cao được. Okay. And Dr. Fong, just to complement that answer is that in case the doctor notes that the saliva touch step 1, the recommendation is wash and start all over again. Yeah, in case, yeah, after step 1, the saliva comes to contamination. So how affect you to the step 2? Okay, just in case saliva touch step 1. Just in case. So just in case saliva step 1, probably we cannot remove correctly the silver ions remaining, and the potassium iodide doesn't work as much to be. So to be sure is if the clinical notes that the saliva touch the step 1 is wash again and start all over again the procedure, okay? Because the idea is to left all the silver ions ready to be removed, but don't mix it with the saliva. Yeah, okay. Thì trong trường hợp mà bất khả kháng mà bị thì nó có đề nghị là phải làm sạch và lặp lại cái bước đó, tức là chúng ta phải đưa cái kali iốt nó tiếp xúc trực tiếp với SDF thì lúc đó mới giảm được cái việc mà đen trên cái mô răng. Yeah. Another question, can we fill in with the composite after we use the SDF? Can you hear me, Mr. Carlos? Yes. Okay. Sí se puede hacer, claro, se puede hacer tanto si solamente aplicamos el paso 1 o si aplicamos el paso 2 se puede utilizar. Okay, there is not a problem to apply the composite and fill the cavity with for example, our bull fill. You can use it only using step 1 or after use step 1 and step 2. Okay, but it's not a problem to use. Las evidencias que existen hasta hoy han trabajado más con ionoros de vidrio. So the last evidence that the doctor has and in his own experience is that it's better to, after SDF application or Rivastar application, put a small layer of glass ionomer, and over that coat, put the composite. Okay. Thì cái câu hỏi mà liên quan đến việc mà chúng ta có thể trám composite lên trên đó hay không thì là ông nói là có thể trám được, và cái nghiên cứu gần đây nhất thì họ khuyên là nên sử dụng một cái lớp mỏng glass ionomer cement tức là GIC lên lót ở dưới rồi trám bằng composite, nhưng mà thực tế lâm sàng mình trám nó bị rớt. Okay. Another question. Okay, with the FDF and when we use for kids, is it dangerous if the kids swollen, and how can we solve this problem?
Okay, the question is what happened if the patient swallow the SDF? Yes, Okay. yes. And KI as well. Y el paso 2, ¿qué pasa si se los traga? Realmente no hay una... hay que verificar nada más que el paciente no tenga alergia a los componentes Okay. del producto, pero no existe porque la dosis es mínima, o sea, la cantidad es mínima, sería algo que no causa... Okay, since the doses that we use in both using step 1 and step 2, so, and these quantities are very, very minimal, so there is not any risk. Just in case when the clinician made the clinical history, must to ask if if there is some allergic to the components of the Ribastar. In that case, Okay. Thì, sorry. This is why the recommendation to use a good isolation and also a good aspiration system. Okay. Thì cái câu hỏi là trong việc mà sử dụng SDF và Calios mà trẻ nó nuốt thì nó có tác hại hay không và xử trí như thế nào? Thì ông trả lời là cái việc mà sử dụng SDF và Calios ở đây cái lượng nó rất là nhỏ, rất là ít. Tuy nhiên là nó sẽ không ảnh hưởng nhiều. Tuy nhiên vẫn phải khuyên rằng là chúng ta nên cô lập thật tốt và hút, tức là cô lập và hút tốt, và để tránh hoặc là lưu ý nữa, ông lưu ý là có một số cần phải hỏi ba mẹ, phụ huynh hoặc chính cái người đó xem là có dị ứng với các thành phần của thuốc hay không. Okay, another question. In this case, after we use SDF, but we don't fill in with a GIC, how the effectively of this protocol? Okay, the question is how effective is the use of glass ionomer after use SDF, right? Only use SDF, don't use the glass ionomers. Don't use. Okay. No use. Okay. No use. Mucha evidencia clínica que ha sustentado que sí es efectivo. Si hay buen resultado clínico, no hay problema en la adhesión de los ionómeros de vidrio en dientes tratados con SDF. Okay. Hay una buena, so if we talk, there is a lot of evidence that we are talking just of karyostatic effect. SDF by itself works very well. So the recommendation is to use the glass ionomer to provide bigger remineralization. Thì cái việc mà ức chế sâu răng thì của SDF là nó tốt, tức là nó rất tốt rồi. Tuy nhiên là việc sử dụng cái GIC thì nó sẽ hỗ trợ trong việc tái khoáng lớn hơn. Thì cái câu hỏi là cái câu trả lời cho câu hỏi mình xin lỗi là cái câu hỏi là khi sử dụng SDF mà không sử dụng GIC thì hiệu quả như thế nào? Cái câu hỏi cái tiếp thì liên quan đến nhạy cảm ngà thì ông có trả lời là có điều trị chống nhạy cảm ngà rồi nên không hỏi lại. Cái câu hỏi cái tiếp. Okay, another question. The dentist already used the SDF 1 month ago, and they have the plaque on the teeth. So, can we solve that problem after 1 month? Okay, one dentist is using the SDF for 1 month ago, and there is a black stain. How can he solve it, right? Yes. Okay. Can we solve this problem? Okay, no. At this point, it's not possible to remove the stain by using potassium iodide. So the only solution is remove all the dental tissue to remove that stain.
Immediately. Immediately. That's the reason that is very important when use Ribastar, apply the step 2, rubber very until be sure that that white paste is removed, because white paste in the near future will mean stain. Okay. So nearly after 1 minute, right? The white space will occur. Yes. So when you put the step 2 and touch step 1, they will create a white paste. And when you rubber until this will disappear or is clear, that means that this will be not any stain. Yeah. Thì cái câu hỏi là sử dụng SDF 1 tháng mà nó bị đen rồi thì xử lý như sao, thì trong trường hợp này là khó giải quyết. Tại vì là khi mà chúng ta tho 2 bước á, cái bước đầu tiên mà sử dụng tho SDF á, thì sau khoảng 1 phút thì nó sẽ hiện lên một cái lớp màu trắng, cái lớp màng màu trắng đó chính là cái lớp bạc dư đó. Thì ngay khi xuất hiện trong vòng khoảng 1 phút đó thì chúng ta phải tho cái kali iốt liền để chúng ta loại bỏ cái lớp bạc dư và loại bỏ được cái màu đen. Còn trong trường hợp mà sau 1 tháng thì là hầu như là không giải quyết được. Okay, how about the SDF affect you the adhesion of glass ionomer cement with the dentine or not? And when we fill in, we need any recommendation or something before the filling after you the SDF or not? Okay. ¿Cómo el ionómero de vidrio afecta, o cómo el SDF, cómo afecta la adhesión del ionómero de vidrio? Y si hay alguna recomendación para hacer la colocación del ionómero de vidrio después. No, realmente el SDP no afecta. Okay, SDF doesn't affect the addition of the glass ionomers to the structure of the tooth. So, but it's very important follow the directions of the conditioner previously. You can do it by Riva conditioner or with the Super Edge, the phosphoric acid. Okay, but it doesn't affect. So the idea is to get a better hygienic combination. Ok. Thì SDF, ông trả lời SDF, cái câu hỏi là SDF nó có ảnh hưởng đến sự liên kết với cái kết dính với GAC với ngà răng hay không? Và chúng ta vẫn ép trước khi etching trước khi trám bình thường hay có lưu ý gì không? Thì SDF thì nó không, ông trả lời là không ảnh hưởng đến việc mà chúng ta kết dính với GAC với ngà răng. Và tuy nhiên là chúng ta khi mà trám thì chúng ta vẫn làm đúng cái xử lý, cái quy trình xử lý, hoặc là chúng ta sử dụng cái conditioner để làm sạch cái son đó, hoặc là chúng ta sử dụng cái etching lúc nãy ông có hướng dẫn là xung quanh, ông etching xung quanh đó. Yeah, cái bằng cái axit phosphoric 37%. Yeah. Another questions relate when the key to Canos collaboration it's not easy to isolation. So in that time when we apply the SDF, it's not it's not easy, right? It's not easy to apply the SDF in that case. So can we repeat to apply the SDF again, and how long can we do for the another appointment? Okay, so the question is when so some kids are very difficult to treat. If we apply the SDF, when we need to repeat the treatment, right? Okay. ¿Cuánto se tendría que hacer una nueva cita para reaplicar el SDF? Cuando solo se aplica el SDP sin material restaurativo, o sea, si tienen que smart,
no se vuelve a aplicar, porque ya está cubierto el diente que fue tratado con FDP por el ionómero. Ajá. O sea, si uno tiene que Smart, Sí, no sé. ya no se aplica, ya está cubierto con el ionómero. Pero si el niño es complicado, que posiblemente no sea fácil colocar el ionómero, solamente se aplica el FDP y se aplica por lo menos con base al riesgo de caries, ya sea en 3 meses o si hay un riesgo que está controlado en 6 meses. La recomendación que la literatura ofrece o nos da es cada 6 meses. Okay, Dr. Fong, just in case the kid is very complicated to treat, and only you can put SDF, okay, the recommendation is just SDF, no glass ionomer. The recommendation will be depends of the caries risk. That means that could be 3 months or every 6 months. Okay. Okay. But in case you put SDF and the glass ionomer, is not necessary to another appointment or repeat the treatment again. Okay. Thì trong trường hợp mà cái câu hỏi là trẻ không hợp tác thì khi thoa SDF á, thì có cần lặp lại hay không? Nếu có thì bao lâu? Thì trong trường hợp mà chúng ta sẽ cố gắng chúng ta thoa cho bé, câu trả lời thoa cho bé SDF và nếu mà được thì 8 GAC, còn không thì không sao, và cái lần hẹn tới có thể là tùy theo mức độ sâu răng mà chúng ta đánh giá, có thể quyết định là 3 tháng sau hoặc là 6 tháng sau để chúng ta thoa SDF lặp lại. Another question, in case we cannot use the barrier for the gum and the plaque stain occurs, so when will the gum recover his natural color? Yeah, natural color. Yeah. Okay. ¿Qué pasa si no se utiliza la barrera gingival y si hay una pigmentación de la encía? ¿Cuánto tiempo toma en volver otra vez al color? Sí, realmente es una pigmentación reversible, que va a desaparecer. Y en promedio, al padre se le puede informar si es que hay un accidente de pigmentación en labios o en alguna estructura de los blandos. En un periodo de unos 5 a 7 días comienza a haber un cambio de color por el recambio epitelial. ¿Quieres mostrar tu brazo? No. Okay. Okay, so there is not a big problem because the gingiva, even the skin of the cheeks or the lips, we will recover the natural color around 7 days. Okay, thank you. Okay. Thì có một cái câu hỏi khác á, là trong trường hợp mà chúng ta bé nhỏ chúng ta không có dùng cái che nú được mà nó làm đen nú á, thì là nó có hồi phục, nó có quay trở lại màu tự nhiên hay không? Thì câu trả lời là có thể nó quay trở lại màu tự nhiên bình thường được, không chỉ ở nú mà trong trường hợp ở ngoài da hay là ở vùng môi cũng vậy, thì khoảng từ 7 ngày nó nhạt dần, đến khoảng 7 ngày sau là nó sẽ trở lại bình thường, và nó đen da luôn á. Cái da mà chúng ta vô tình nó ra ngoài thì nó vẫn đen da. Okay. Another question related to the coating surface protection after we filling with the glass ionomer cement for what? The drawn of the coating. Sorry, could you repeat, please, Dr. Fong? The question is after we use we fill in the glass ionomer cement, right? We use the river coating, right? Oh, river yes, coating. yes. So what is the purpose of the river coating? Okay. Después de rellenar con ionómero de vidrio la cavidad, tú pones el Riva Coat, el coating. ¿Cuál es el objetivo de hacer eso? Bueno, cuando usamos un ionómero convencional, es importante cubrir el ionómero porque durante 24 horas en promedio tarda en la reacción química de maduración. Okay. Y la exposición a la humedad, saliva, agua, va a provocar una degradación superficial del ionómero. Okay. Okay, the first part is when you use a conventional glass ionomer as Riva Self-Cure, it takes 24 hours to the process of maduration because we need to avoid the humidity, the saliva, and give the time enough to the ionomer reach the better mechanical and physical properties. Y cuando utilizamos un ionómero modificado con resina,
a menos que el fabricante lo indique, normalmente no es necesario cubrirlo con ningún coat. Okay, and in case the dentist use a glass ionomer modified with composite, with resin, like Riva Lightcure, and if the manufacturer doesn't recommend the use of a coat, we cannot use it. Okay, it's not necessary. Okay. Cái câu hỏi khác là sử dụng cái lớp mà coating, cái lớp Riva coating phủ trên bề mặt sau khi trám GIC á, thì mục đích là gì? Tác dụng của nó thì là có hai trường hợp. Trong trường hợp mà chúng ta sử dụng mà có cái hạt độn nhựa, tức là có cái resin ở trong đó, glass ionomer cement qua trùng hợp á, mà có resin thì chúng ta không cần sử dụng cái lớp coating này. Và trong trường hợp mà cái truyền thống mà cái quá trùng hợp á, thì chúng ta cần sử dụng để nó bảo vệ, tại vì là ảnh hưởng của nước bọt, vì cái thời gian mà để nó cứng hoàn toàn á, là khoảng 24 giờ sau, tức là cho nên là cần cái lớp đó để làm tăng cái đặc tính vật lý của cái vật liệu trám. Okay, okay. Can we use the SDF for the permanent teeth, and can we fill in composite after you the SDF in the permanent teeth? Okay. Podemos utilizar el FDP en un diente permanente y también podemos rellenarlo inmediatamente con resina. Sí, puede ser una muy buena opción. De hecho, es la tendencia ahora, que es restaurar con técnicas Smart dientes permanentes, y más en algunos defectos del esmalte, como los molares hipomineralizados. Okay. Yes, we can use SDF in permanent teeth, and also the new tendency is to use the Smart technique in these tools. Okay, we use the SDF, the glass ionomer, and composites. Okay, so this is totally a good idea using permanent teeth. Okay, tức là cái câu hỏi là có thể sử dụng SDF cho răng vĩnh viễn hay không, và có thể tiến hành trám composite ngay khi thoa SDF bình thường được hay không, thì ông trả lời là chúng ta có thể sử dụng SDF cho cái răng vĩnh viễn, và trong cái trường hợp này thì nên sử dụng kỹ thuật Smart, và cái vật liệu trám là cái glass ionomer cement mà có cái hạt có phần mà resin. Pero también se puede usar solo, ¿no? Se compuso solo. Pero lo mejor es eso. Okay. When we apply the SDF and potassium iodide, it means how long for the SDF for the step 1, and how long for the step 2, and how long for rinse with the water? Okay. ¿Cuánto tiempo se utiliza el paso 1? ¿Cuánto tiempo después se utiliza el paso 2? ¿Y cuánto tiempo se tiene que lavar? Sí. El paso 1 definitivamente es durante 1 minuto. Hay algunos estudios que ya han tratado de buscar si con la aplicación de menos tiempo se obtiene el mismo resultado. Sin embargo, hasta hoy el minuto es la recomendación que el fabricante te dice. Okay, about step 1, the recommendation is used for 1 minute, apply for 1 minute, but there are some studies to try to explain that with less time, that maybe 30 seconds, you can get better results. But the recommendation is only 1 minute. Cuando se hace el paso 2, no hay tiempo de aplicación. El tiempo lo dará la expresión de la creación de la pasta blanca y la eliminación de la misma, hasta que se elimine. Por eso el fabricante te proporciona el doble del contenido para que tú utilices el iodo de potasio suficiente hasta eliminar la pasta blanquecina que se pueda generar. Okay, in terms of step 2, there is no time, because the idea is to remove all this white paste that it will create when step 2 touch step 1. So this is the reason that if you see the capsule of the bottles, you will see that in the bottles of a step 2, or also in the caps, we have the double quantity, because the idea is to rub until the white paste disappear. Y el lavado es hasta que se elimine completamente, o sea, el lavado debe ser
no por un tiempo determinado, simplemente tener una buena aspiración, ¿no? Okay, and in terms of the the washing is not a time, it's only it's very a very good wash and then a good aspiration. There is not a time. Okay. Thì có câu hỏi liên quan đến việc là sử dụng SDF, chúng ta tho SDF chúng ta giữ trong bao lâu, rồi cái bước 2 là Kalios trong bao lâu và rửa nước trong bao lâu. Thì ông trả lời là chúng ta tho SDF thì thường trong vòng 1 phút, và có một số cái nghiên cứu khác thì là trong vòng khoảng 30 giây thôi, nhưng mà ông vẫn khuyến cáo là sử dụng 1 phút. Và cái Kalios thì tho mục tiêu là chúng ta làm sạch cái lớp màng trắng. Sau khi mà chúng ta tho SDF chúng ta thấy xuất hiện cái lớp trắng á, thì chúng ta làm sạch thôi, làm sạch đến mức có thể chứ không có giới hạn về thời gian. Và cái việc rửa nước thì chúng ta cũng chỉ là rửa sạch và không có quy định về thời gian. Là rửa chúng ta thấy nó sạch thì là thôi. Okay. So another question relate to in case the carry the very deep carry near the pump, so can we use the SDF or we use another material like calcium hydroxide or something? Okay. So the question is that in case of the deep cavity, if we can use SDF in combination with a calcium hydroxide? Only SDF or combinations? Okay, but in a deep caries, right? Okay. Yeah. La pregunta es, ¿qué pasa si en una cavidad muy profunda, muy profunda, si podemos utilizar el FDP o alguna combinación con otro material? Sí, no, si la cavidad es muy profunda, ojo, esa parte de la evaluación porque no lo tiene claro. Si hay signos de patología pulpar previa, o sea, pulpitis irreversible, no está indicado en ningún caso utilizar el FDP. Okay. Yeah, in case there is a deep cavity, it's not indicated use SDF. Okay, if we detect any sign of high reversible pulpitis, we cannot use SDF. In the very deep. Si no hay patología pulpar o no hay signos de patología pulpar previa y hay una cavidad profunda, la recomendación mejor sería utilizar un liner. Okay. Y mejor el FDP no utilizarlo en este caso. In case is sí, hay evidencias que la plata sí puede penetrar, ¿no? Profundamente y provocar una necrosis. Okay, in case there is not a signal evidence of pain, for example, but radiographically you can see that it's very, very deep, is also not recommend SDF because there is evidence that the silvers could penetrate very deep and causes a necrosis, a pulpar necrosis. So the recommendation in that case is use glass ionomer conventional, for example, Riva Self-Cure, to promote remineralization. Okay. In that case, can we use the vanillin fluoride? Sorry? In that case, can we use the vanillin fluoride? Not use SDF. Okay. ¿Hay alguna posibilidad de utilizar en estos casos barniz de flúor? No, porque el barniz con flúor se utiliza solamente en lesiones en esmalte. En esos casos, no, el barniz de flúor tendrá un efecto positivo, o sea, no tendrá un beneficio clínico porque es un diente que estaría indicado para restaurar. Pero solamente en cavidades superficiales o en esmalte sí aplicaremos el barniz con flúor, pero en cavidades profundas no. Tendría que buscar una restauración. Okay, in case a deep cavity is not recommended use of fluoride varnish because this material is only recommended for superficial lesions in enamel. Okay, but this is a cavity, so we need a restoration. Okay, thank you. Thì cái câu hỏi là trong trường hợp mà cái sâu răng sát tủy thì có sử dụng SDF hay không? Thì ông trả lời rằng là trong trường hợp mà sâu mà sát tủy, trong trường hợp mà có triệu chứng á, mà có dấu hiệu đau gì thì không nên sử dụng, và hoặc là trong trường hợp mà chúng ta chụp phim X quang mà chúng ta thấy mà nó gần sát tủy rồi cũng không nên, tại vì là
bạc á, những nguyên tử bạc nó có thể xuyên qua và nó đến tủy và nó gây kích thích và gây chết tủy. Cho nên là trong trường hợp đó, trong trường hợp mà sâu thì ổng kêu sử dụng cái class inomer cement để giúp tái khoáng thì nó hay hơn, và ổng cũng không có khuyến khích sử dụng cái Vanney floor trong trường hợp của ổng, trong cái kinh nghiệm lâm sàng của ổng. Okay, another question. Okay. For using the SDF, should we remove all the soft dentin, or we put a little? Okay, wait a moment. Okay. In the deep carry, like deep carry, should we remove all the carrier dentin, or just minimal invasive? Which one is yeah? So the question is that in a deep cavity, if we can remove, we need to remove all the affected dentin. Yeah. Okay. En una cavidad profunda, tenemos que remover, siguiendo los protocolos de mínima invasión, tenemos que remover toda la dentina que está afectada. No, los principios de mínima invasión solamente se debe enfocar en la remoción selectiva, principalmente en la periferia de la cavidad, con el objetivo de garantizar un buen sellado del material restaurativo, que en este caso la mejor elección sería un ionómero de vidrio, y la parte profunda dejarla con la actividad en donde el fluoruro de amino de plata va a ayudar a hacer el proceso de inactivación. Okay, the protocols of minimal invasion suggest that we only need, in a deep cavity, remove all that the dentin affected in the walls. It surrounded the floor of the cavity, okay? Because the idea is the good addition to the walls, and then the silver, in this case, will make his job to stop the caries process, okay? But the idea is remove all of the walls and left some of the tissue affected in the floor. Y la clave es que exista un excelente sellado periférico para que no haya introducción de bacterias y metabolismo. Okay, so the key of this treatment is ensure a good sealing of the cavity. In that way, we not allowed that another bacteria go inside to this part, or and in this way we will affect their metabolism of the bacteria. Okay. Thì có câu hỏi khác là trong trường hợp mà bị sâu á, cái son sâu mà bị sâu thì chúng ta có phải lấy hết cái ngà sâu hay không? Thì ông nói là chúng ta không nên lấy hết ngà sâu, chỉ nên lấy ở cái vùng viền thôi, lấy cái vùng viền, và sau đó chúng ta thấy là ông lấy cái vùng viền và ông dùng cái điều quan trọng là sau khi lấy hết cái mô ngà sâu ở vùng viền này nè, thì là chúng ta phải dán, tức là chúng ta vật liệu trám là chúng ta dùng cái hoặc là etching hoặc là dùng cái conditioner, tức là để làm khi mà chúng ta trám nó kín cái đường viền để tránh cho vi khuẩn nó xâm nhập trở lại vô cái son sâu, là cái điều quan trọng. Và ở cái phần mà ở son ở chính giữa này là cái lúc đó SDF nó sẽ giữ vai trò của nó nhờ vào bạc á. Cái phần mà bạc nó sẽ giúp xử trí cái loại bỏ cái vi khuẩn bên trong, tại vì là chúng ta không có cố lấy hết cái mô ngà sâu. Okay. Okay, another question. Okay. After we use the step 1 and the step 2, right, with the SDF and the potassium iodide, we have another with the silver iodide. Silver iodide is a little bit yellow, right? So how can we solve that problem? Okay, so the question is that if we use step 1 and then step 2, right, probably there will appear a yellow color in the tooth. Yeah. Okay, después de utilizar el paso 1 y el paso 2 se ha presentado de que hay un color amarillento. ¿Cómo se puede resolver eso?
o a qué se debe. Okay. Es muy interesante. En algunos casos sí he observado que del paso 1 y después del paso 2, sí, en algunos casos puede existir una coloración entre blanca y amarillenta. Pero eso básicamente tiene que ser, es debido a la reacción química de esa dentina desmineralizada. O sea, es algo que es eventual, pero sí puede llegar a ocurrir. Sí puede llegar a ocurrir que hay una ligera pigmentación blanco-amarillenta, porque de hecho el fosfato de plata, que se forma también en la reacción química, es de color amarillento. O sea, la reacción química que se da el FDP y el iodo de potasio, o sea, el fosfato de plata, que es el que se forma, cuando se pone con el iodo de potasio, sí puede formar un componente ligeramente amarillento. O sea, sí puede haber un color amarillento. Okay, that is a good question because Dr. Lewis has that experience in the past. And this is because one of the components that are created is the silver phosphate, and this is the yellow color. So he find that sometimes you can, they can appear some color yellow light, okay, and this is only for the chemical reaction of the potassium iodide with the silver fluoride. What can we do? So we cannot do anything about this because it's part of the chemistry of this procedure. Okay. Okay, thank you. Có một cái câu hỏi khác là chúng ta cũng ông khen là câu này rất là hay, là tại vì là khi mà sử dụng SDF và chúng ta sử dụng bước 1 và kali iốt cho bước 2 á, thì nó phản ứng, nó tạo ra muối bạc iốt thì nó có màu vàng, nó sẽ có cái tủa màu vàng không tan bám chặt. Thì trong trường hợp này là chúng ta phải chấp nhận, trả lời là chấp nhận là có cái màu hơi vàng vàng đó luôn, và chúng ta không có loại được, tức là chúng ta chỉ loại bỏ được màu đen thôi, và có thể sẽ ít phản ứng, nó có cái tủa màu vàng ở cái vùng răng. Đó là cái hạn chế của nó. Rồi thì mấy cái câu mà liên quan mình trả lời hết rồi đúng không? Tức là cái câu mà liên quan đến sát tủy thì ông không kêu là không nên sử dụng. Yeah. Còn câu hỏi nào nữa không ạ? Không biết các bác sĩ của chúng ta còn câu hỏi nào nữa không ạ? Tại vì có rất là nhiều câu hỏi, nhưng mà cũng có nhiều câu hỏi mà liên quan mà cũng tương đồng với nhau, thành ra là từ nãy đến giờ bác sĩ Phong và Dr. Louis hay là Mr. Carlos đã giúp mọi người cũng trả lời được hầu hết tất cả câu hỏi rồi. Thì em không biết là mọi người còn câu hỏi nào nữa không? Bây giờ cũng đã là 10 giờ kém rồi, thì không biết là các bác sĩ có buồn ngủ hay chưa? Dạ vâng. Thank you so much, Dr. Louis, and also thanks Mr. Carlos for your support today. Hello? Do you see me? Hello? Listo, okay. Yeah, thank you so much. And I would like to give thank you for Mr. Carlos for your support. Yeah. And và em cũng xin được cảm ơn bác Phong rất là nhiều, và Việt Đăng cũng chân thành cảm ơn các bác sĩ đã quan tâm và đặt rất là nhiều câu hỏi quan tâm đến sản phẩm SDF và cụ thể là sản phẩm Rivasta của hãng STI. Và em mong rằng là sau webinar ngày hôm nay thì mọi người cũng đã cập nhật được rất là nhiều kiến thức liên quan đến việc là điều trị bảo tồn, cũng như là tìm cho mình được một sản phẩm gọi là chân ái trong lĩnh vực điều trị nhạy cảm ngà, hay thêm một cái option để xử lý bảo tồn cho những cái răng sâu cần trám. Và có một tin vui nữa là mỗi bác sĩ tham dự webinar ngày hôm nay thì Việt Đăng sẽ xin gửi tặng những cái món quà, đó là voucher 200.000 cho đơn hàng từ 2 triệu trở lên khi mua các sản phẩm của hãng STI. Và thời gian sử dụng voucher của mình là tính từ ngày hôm nay cho đến hết tháng 8. Và đồng thời là để cho các bác sĩ cũng được trải nghiệm thêm về cái sản phẩm Rivasta và cái thế hệ mới của sản phẩm của STF á, thì các quý bác sĩ cũng sẽ được tặng voucher 250.000 áp dụng với đơn hàng Rivasta đầu tiên.
với giá niêm yết trên thị trường là 1,1 triệu, và mình sẽ áp dụng trong tháng 8 ạ, tại vì là tháng 8 này, đầu tháng 8 này thì lô hàng đầu tiên của Vivastar sẽ về tới Việt Nam. Và các bác sĩ hãy liên hệ nhanh với đại diện bán hàng của Việt Đăng và để được hưởng những cái ưu đãi này nha. Và một lần nữa thì em xin được cảm ơn Dr. Phong và Dr. Louis cùng tất cả các quý bác sĩ đã dành thời gian tham dự webinar ngày hôm nay rất là nhiều. Và cũng đã khá là muộn rồi, thế nên là Việt Đăng cũng xin phép được kết thúc buổi webinar của tối ngày hôm nay. Và em cũng nhận được rất là nhiều câu hỏi của các bác sĩ, đó là sau khi mà webinar này kết thúc thì mình có nhận được cái file report không, thì các bác cứ liên hệ với đại diện sale của Việt Đăng, thì Việt Đăng sẽ tổng hợp cái report của cả buổi webinar ngày hôm nay và sẽ gửi cho bác sĩ nếu như là các bác sĩ có yêu cầu. Và cũng xin được hẹn gặp lại mọi người trong những chương trình webinar tiếp theo của Việt Đăng tổ chức, và chúc mọi người có một buổi tối ngủ thật ngon, và ngày mai mình sẽ có buổi làm việc thực sự là tràn đầy năng lượng. Vâng, cảm ơn mọi người rất là nhiều. Yeah, thank you again to Dr. Louis and SDI team for your support. And I hope to see you very soon in the other next event. Yeah, thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you to all. Thank you, Dr. Phong. Thank you so much. Thank you, Mr. Thank you for. Bye bye. Thank you. Goodbye, Vietnam. Bye, and have a good night. Recording stopped.